Hello, chào mừng các bạn đến với kênh K2 Engineer. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn viết lỗi VBA 7.1. Cái lỗi này nó xuất hiện khi các bạn cài các phiên bản source cao hơn, rồi các bạn muốn trở về cái phiên bản source cũ hơn thì nó sẽ xuất hiện. Ví dụ như mình đây, trước đây mình từng cài source 2021 rồi, bây giờ mình cài lại source 2020 thì sau khi mình install nó sẽ báo cái lỗi đó. Này, cái lỗi nó sẽ hiện lên sau khi các bạn cài VBA 7.1 này. Đã có một cái ứng dụng mới, cái phiên bản mới đã được từng cài trước đây và quá trình cài đặt này sẽ dừng lại. Thì nếu nó hiện cái thông báo này thì các bạn sẽ chọn là Continue Install. Các bạn chọn OK. Đến bước này, cái lỗi này chỉ cần các bạn resume nó lại 3 lần là nó sẽ được. Thì các bạn chọn resume nó lại cho mình. Nó lại tiếp tục cài VBA 7.1 English này. Cũng như hồi nãy thì các bạn sẽ chọn là Continue Installation. Các bạn tiếp tục chọn OK. Các bạn tiếp tục chọn Resume và chọn OK. OK, tiếp tục. Đến bước này thì các bạn chọn Resume lại một lần nữa cho mình. Đây, bây giờ nó sẽ cài số thuật cho các bạn.